Chào các bạn ngày hôm nay thứ năm ngày mùng 5 tháng 12 năm 2019. Kính mời các bạn xem bản tin Việt Nam đưa người buôn nội tạng kiếm chục tỷ đô. Vâng, trong thời gian vừa qua, thế giới đã chứng kiến hình ảnh rất kinh hoàng. Đó là việc 39 công dân Việt Nam đã bị chết trong container đông lạnh. Và đây là một trong những đường dây đưa người bất hợp pháp từ các miền quê miền Trung, từ Việt Nam sang các nước. Và tình trạng buôn người tại Việt Nam dường như đã vượt ra ngoài tầm kiểm soát của chính phủ nước này. Và báo chí quốc tế bắt đầu đăng tải về vấn đề này. Điểm nóng buôn người Việt Nam kiếm hàng chục tỷ đô la mỗi năm. Đây là hình ảnh người dân đưa tiễn linh cữu Hoàng Văn Tiếp và Nguyễn Văn Hùng, hai trong số 39 nạn nhân chết ở Anh, ra nghĩa trang tại quê ở Nghệ An vào ngày 28 tháng 11 năm 2019. Cục Cảnh sát Hình sự của Bộ Công an mới đây thừa nhận Việt Nam là một điểm nóng của nạn buôn người và di cư bất hợp pháp với lợi nhuận hàng năm lên đến hàng chục tỷ đô la. Và với những nguồn tin vừa qua, các bạn đã được biết chứng kiến và trên quốc tế đăng tải những đường dây được kết nối từ Việt Nam sang Trung Quốc, sang Pháp, sang Bỉ và cuối cùng sang Anh. Và trên đường dây này thì có rất nhiều người Việt Nam đã tham gia, và cả người Trung Quốc và cả những người ở châu Âu. Và bản thân Bộ Công an cũng phải thừa nhận buôn bán người ở Việt Nam đã trở thành một quốc nạn. Đây là hình ảnh lực lượng công an về bản tuyên truyền nâng cao nhận thức vẫn là biện pháp quan trọng hàng đầu đấu tranh chống tội phạm buôn người. Và để gần lại các bạn thấy rất rõ, ở những vùng quê và đặc biệt là những vùng đồng bào dân tộc thiểu số thì ở đây tình trạng buôn người diễn ra một cách hết sức trầm trọng, vì người dân không biết được thực tế và họ rất dễ bị lừa. Báo cáo tại một hội nghị hôm 29 tháng 11 về công tác hỗ trợ nạn nhân buôn người trở về, Thượng tá Lê Văn Nhãn, Phó trưởng phòng phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm mua bán người của Cục Cảnh sát Hình sự được báo chí Việt Nam dẫn lời như sau. Việt Nam được xem là điểm nóng của tình trạng mua và buôn bán người, di cư bất hợp pháp tại khu vực các nước tiểu vùng sông Mekong, với ước tính lợi nhuận từ hoạt động mua bán người lên đến hàng chục tỷ đô la mỗi năm. Và với những công nhận như vậy thì rõ ràng là Bộ Công an Việt Nam chắc chắn trong thời gian tới phải có biện pháp cụ thể và hữu hiệu hơn để tránh tình trạng sẽ xảy ra liên tục những vụ buôn người và những vụ chết người trong những container như vậy. Và rất nhiều người đã đi trong container đó, họ trước đây họ cũng đã từng ở Đức, và những người bạn của họ cũng đã tường thuật lại cho tờ Thời báo.de rằng chắc chắn rằng trong nhiều chuyến đi trước đó thì rất nhiều người Việt Nam cũng đã bị chết và bỏ mạng, nhưng có thể đường dây đưa người đó họ phát hiện ra và họ đã chôn ở một khu rừng nào đó bên Anh. Và lợi nhuận hàng tỷ đô la từ buôn người đã làm cho các đường dây này đã phát triển một cách hết sức nhanh chóng, và nó có được mạng lưới đến từng thôn, từng xóm ở những nơi mà có đông người Việt Nam rời đi khỏi Việt Nam. Đây là hình ảnh chiếc xe chở 39 nạn nhân người Việt Nam tại Anh và bà trùm băng đảng với tên băng đầu rắn Trịnh Thúy Bình được cảnh sát Anh cho rằng đã tổ chức đường dây buôn người này. Mặc dù vậy, Cục Phòng chống tệ nạn xã hội thuộc Bộ Lao động lại không cung cấp con số cụ thể được cho là siêu lợi nhuận từ nạn buôn người ở Việt Nam. Tình trạng buôn người tại Việt Nam bắt đầu thu hút sự chú ý của công luận quốc tế và thế giới kể từ khi xảy ra vụ 39 người Việt Nam nhập cư bất hợp pháp chết trong một xe đông lạnh ở Anh vào cuối tháng 10 vừa qua. Và vụ việc này đã chấn động thế giới, và chính Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã phải lên tiếng. Tuy nhiên, cho tới thời điểm này chúng ta cũng không thấy ông Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Phú Trọng nói một lời chia buồn với người dân. Và phải nói rằng như vậy đường lối của ông đưa ra để luôn nói rằng phục vụ nhân dân, nhưng thực tế thì có lẽ ngược lại. Và nhà cầm quyền tại Hà Nội đã bất lực trước tệ nạn thất nghiệp của hàng triệu người dân, cũng vì món lợi trước mắt từ việc xuất khẩu công dân của mình đi làm việc nặng nhọc, độc hại ở nước ngoài, nên họ lại cổ vũ cho việc xuất khẩu càng ngày càng nhiều người dân của nước mình đi ra nước khác. Đây là hình ảnh một tấm biển tuyên truyền cho chương trình xuất khẩu lao động của Việt Nam. Sau hơn một tháng phối hợp trong công tác điều tra và xác định danh tính nạn nhân giữa hai nước Việt Nam và Anh, 39 thi hài và tro cốt của các nạn nhân cuối cùng đã được đưa về đến Việt Nam vào ngày 30 tháng 11 vừa qua. Sau vụ việc này, một số tỉnh ở miền Nam như Bạc Liêu, Cà Mau, Sóc Trăng đang gặp khó khăn trong chủ trương xuất khẩu lao động vì số lượng người đăng ký tham gia giảm mạnh, kém xa chỉ tiêu đặt ra. Thì với một cái nhà nước như Việt Nam, đáng nhẽ thay vì phải tổ chức sản xuất, tổ chức xuất khẩu và tổ chức làm những cái sản phẩm để có thể tạo công việc làm ngay tại chỗ, và thì ngược lại họ lại làm một cách hết sức đơn giản, đó là xuất khẩu những con người Việt Nam đó ra nước ngoài để làm những việc rất nặng nhọc, độc hại
và không được bảo vệ về mặt pháp lý cũng như về mặt sức khỏe, để cuối cùng đã xảy ra những việc tương tự. Và sau 39 người Việt Nam bị chết trong container đông lạnh thì tình hình xuất khẩu lao động của chính phủ Việt Nam đặt ra ngày càng trở nên khó khăn. Đây là hình Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh Cà Mau. Trong đó, Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Cà Mau, ông Từ Hoàng Ân thừa nhận với báo Lao động rằng tình trạng xuất khẩu lao động của tỉnh đang gặp khó khăn sau vụ 39 người chết. Cho đến thời điểm hiện tại, tỉnh này mới chỉ có 250 lao động đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng, trong khi chỉ tiêu đặt ra cho năm 2019 là tới 400 người. Tình trạng thiếu hụt số lao động, người tham gia xuất khẩu lao động đang khiến cho các tỉnh trên phải đẩy mạnh tuyên truyền và đưa ra các chính sách hỗ trợ, vay vốn, bảo hiểm để khuyến khích người dân đi lao động ở nước ngoài. Và để gần lại các bạn thấy rất rõ, đây là hình ảnh của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Cà Mau. Và không phải chỉ ở mỗi tỉnh Cà Mau mà còn rất nhiều tỉnh thành khác thì luôn luôn tìm mọi cách để xuất khẩu càng ngày càng nhiều lao động, bởi vì họ đã không giải quyết được công ăn việc làm cho người dân ở ngay nước mình mà bắt buộc họ phải đi bán rẻ sức lao động ở nước ngoài. Và nhiều người dân Việt Nam vì quá khó khăn và bị đường dây tội phạm buôn người lừa bán ra nước ngoài, làm nô lệ cho Trung Quốc và nhiều nước khác. Đây là hình ảnh chị Tô Thị Thương, sinh năm 1973, quê ở thôn Sơn, xã Đông Lĩnh, thành phố Thanh Hóa, bị lừa bán 21 năm sang Trung Quốc. Để gần lại các bạn thấy rất rõ hình ảnh của chị, rất đau khổ và gầy gò. Báo chí Việt Nam dẫn lời ông Nguyễn Xuân Lập, Cục trưởng Cục Phòng chống tệ nạn xã hội thuộc Bộ Lao động cho biết tại hội nghị rằng trong vòng 6 năm qua, Việt Nam đã có 3.476 người là nạn nhân của các vụ mua bán người. Các nạn nhân buôn người thường là phụ nữ và trẻ em ở vùng nông thôn, có hoàn cảnh kinh tế khó khăn và trình độ học vấn kém, theo Bộ Công an cho biết. Kết bạn, môi giới hôn nhân, cò mồi đưa người ra nước ngoài lao động là những thủ đoạn quen thuộc mà những kẻ buôn người sử dụng để đưa các nạn nhân vào đường dây buôn người. Và với những thông tin như vậy thì các bạn thấy rằng rõ ràng những người dân ở Việt Nam trong và ngoài nước rất đau lòng, vì khi có những người mà bị lừa sang đến 21 năm và trở thành thân tàn ma dại như vậy, thì đây là cái điều mà chính phủ Việt Nam phải chịu trách nhiệm trong thời gian tới, và họ phải có biện pháp cụ thể hơn để làm cho người dân có thể có công ăn việc làm tại nước, trong nước, cũng như cái thông tin và đến với người dân phải tốt hơn, và đặc biệt là công tác phòng chống tệ nạn buôn người cần phải làm một cách triệt để. Chính phủ Việt Nam để cho người dân thiếu thông tin, lực lượng công an đã hoạt động không hiệu quả để chống lại nạn buôn người, nên ngày càng nhiều người Việt Nam lại bị đem bán ra nước ngoài. Đây là hình ảnh được đăng trên báo Pháp luật Việt Nam, hình một người phụ nữ sau khi bị lừa 2 lần bán cho 2 người đàn ông Trung Quốc mang về làm vợ đã trở về quê và tố cáo kẻ mua bán người. Và để gần lại các bạn thấy rất rõ, đây là hình ảnh của chị đứng trước đang khai báo, và với những người phụ nữ như vậy mà cuối cùng là bị lừa bán đến 2 lần thì đây là một cái sự kinh khủng ở nước ngoài nếu mà họ đánh giá như vậy. Một trong những thủ đoạn mà bọn mua bán người là giả danh cán bộ công an, bộ đội biên phòng để gọi điện tán tỉnh, làm quen với nạn nhân, giả vờ yêu, hứa hẹn tổ chức đám cưới rồi hẹn hò, rủ đi chơi, từ đó khống chế, đe dọa và đem bán ra nước ngoài. Báo Pháp luật dẫn lời Thượng tá Lê Văn Nhãn cho biết thêm tại hội nghị vừa qua. Và ngay cả các bộ phận thân thể của con người dân Việt Nam cũng bị các đường dây tội phạm cắt ra, buôn bán với số lượng rất lớn một cách hết sức ghê rợn. Đây là hình ảnh nghi can Tôn Nữ Thị Huyền, cầm đầu đường dây mua bán thận lớn nhất Việt Nam từ trước đến nay, vừa bị bắt giữ. Ngoài ra, theo ghi nhận của Bộ Công an Việt Nam, đã phá được một đường dây buôn bán nội tạng xuyên quốc gia, đã mua bán thận của cả hàng trăm nạn nhân trong khoảng thời gian từ năm 2017 đến năm 2019, thu lợi hàng chục tỷ đồng. Như vậy, trong một vụ án gần đây, giai đoạn cao điểm, mỗi ngày các nạn nhân trong đường dây của Huyền đưa 2 người lên bàn mổ để thực hiện việc mua bán thận, tức là cắt thận của cái người lên bàn mổ đó và sau đó bán cho người khác, tức là 2 ngày một vụ mổ như thế, tức là 2 người một ngày, rất nhiều. Công an đã làm rõ mỗi nạn nhân mua, bán thận thành công, nhóm của Huyền thu lợi khoảng gần 400 triệu đồng. Người giới thiệu, người bán thận cho nhóm của Huyền được trả công khoảng từ 20 đến 25 triệu đồng. Ban chuyên án cho hay, có thông tin cho rằng ở nước ngoài người mua thận để ghép vào cơ thể phải chi trả khoản tiền cực lớn là từ 1,2 đến 2 tỷ đồng. Như vậy, những khoản tiền này
qua nhiều cấp môi giới khi đến tay người bán thận chỉ còn khoảng 200 triệu đồng mà thôi. Và như vậy là với hình ảnh này các bạn thấy rất rõ trên các trang báo truyền thông, và thì cái tội phạm này đã trở nên rất phổ biến ở Việt Nam, và công an Việt Nam cũng tê liệt trước những cái hành động mà dã man như vậy. Và nhân phẩm người phụ nữ Việt Nam đã cũng bị chà đạp khi họ phải làm những việc hãi hùng để có tiền sinh sống và tồn tại trên đất nước Việt Nam. Đây là ảnh hai nghi phạm tổ chức đường dây đẻ thuê, tức là tên là Ninh Thị Hải Yến và Phạm Thị Huế tại cơ quan điều tra. Bộ Công an Việt Nam cũng đưa ra thông báo trong năm 2019 đã triệt phá được một số đường dây môi giới mua bán phụ nữ sang Trung Quốc để đẻ thuê. Đây là một cái tội mà rất là đặc biệt, mà có lẽ chỉ có những nước như Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam mới xảy ra như vậy, và con người ta đã trở nên phải làm những cái việc mà gần như là rất ghê gớm. Trong đó, theo yêu cầu điều tra từ một vụ án gần đây, phụ nữ Việt Nam sẽ được đưa sang Trung Quốc để cấy phôi, khi thành công sẽ trở về Việt Nam dưỡng thai và chờ ngày sinh. Sau khi mang thai và sinh con xong, mỗi sản phụ sẽ được trả từ 300 đến 340 triệu đồng tiền công từ đường dây tổ chức mang thai hộ xuyên biên giới do hai phụ nữ Việt Nam đứng ra phối hợp thực hiện với một bác sĩ bên Trung Quốc. Và để gần lại các bạn thấy rất rõ hình ảnh, đây là những nghi phạm mà đã bị bắt giữ trong thời gian vừa qua vì môi giới đẻ thuê. Và quốc tế thì đã lên án hành vi và băng nhóm buôn người tại Việt Nam. Họ cũng khuyến khích và khuyến nghị với chính phủ Việt Nam của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cần phải làm nhiều hơn nữa để bảo vệ được công dân của mình trước tội ác phi nhân đạo này. Đây là hình ảnh trên trang truyền thông của Đại sứ quán Mỹ ở Việt Nam, và với nội dung nhấn mạnh rằng Việt Nam đã trở thành điểm nóng của nạn buôn người. Theo báo cáo về nạn buôn người năm 2019 của Đại sứ quán và Tổng lãnh sự quán Hoa Kỳ tại Việt Nam nằm trong danh sách theo dõi cấp 2, tức là khá là nặng nề. Trong báo cáo có nói chính phủ Việt Nam không đáp ứng đầy đủ các tiêu chuẩn tối thiểu để loại bỏ nạn buôn người, nhưng đang nỗ lực để làm điều đó. Những nỗ lực này được phổ biến và ban hành trong Điều 150 và 151 của Bộ Luật Hình sự, điều hành các chiến dịch nâng cao nhận thức ở cộng đồng nơi dễ bị buôn bán, và chính phủ tạo điều kiện đào tạo các sĩ quan lãnh sự, cảnh sát và các cơ quan liên quan khác để chống lại nạn buôn người. Tuy nhiên, chính phủ đã không chứng minh được sự gia tăng nỗ lực so với thời kỳ báo cáo trước đó. Và đây là thông tin mà các bạn cũng có thể tra trực tiếp trên trang của Đại sứ quán Mỹ tại Việt Nam để biết được tình trạng này đã được đánh giá và quốc tế coi nghiêm trọng như thế nào tại Việt Nam. Và một đất nước như Việt Nam mà để cho người dân phải chịu cảnh lầm than, đau khổ khi họ biến thành món hàng đem cắt, bán, phân loại và chuyển ra làm nô lệ cho Trung Quốc và các nước khác, thì điều đó đã nói lên sự thất bại toàn diện của chủ nghĩa cộng sản và chủ nghĩa xã hội tại Việt Nam. Giờ đây, người dân chỉ còn cách tự giải phóng mình khỏi sự đè nén và vô trách nhiệm của các quan chức búa liềm đỏ đang đè đầu cưỡi cổ trên 90 triệu người dân Việt Nam. Rất cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi chương trình truyền hình trực tiếp của Lê Trung Khoa, Thời báo.de ngày hôm nay, thứ Năm, ngày 5 tháng 12 năm 2019. Các bạn hãy để lại bình luận và chia sẻ video này, cũng như bấm nút theo dõi YouTube và Facebook Thời báo.de để luôn nhận được những thông tin mới nhất, nhanh nhất và trung thực nhất. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn vào bản tin lần tới. Trung Khoa từ Berlin, Cộng hòa Liên bang Đức.